Đây là năm 2025, không phải 1950, nhưng bạn có thể thấy trên đường phố Cuba chỉ toàn là những chiếc xe ô tô đồ cổ bóng loáng, hoàn toàn không có sự xuất hiện của ô tô ngày nay. Họ giống như đang bị mắc kẹt ở thước phim chiếu lại của thập niên 50 thế kỷ trước, mãi chẳng thoát ra được. Để sử dụng những chiếc xe được sản xuất từ những năm 1940, 1950 cho tới ngày nay, người dân Cuba phải tự sửa chữa mọi thứ, chứ chẳng có tiền đâu để mua một chiếc xe mới có giá gấp vài chục lần, tới hàng trăm lần so với giá mua ở các nước khác. Hiện tại, chỉ có vị lãnh tụ Cuba mới có thể dùng chiếc Mercedes-Benz E-Class và S-Class bọc thép được xem là hiện đại nhất. Ngoài xe cổ, bạn thấy ở đâu phơi bao cao su như phơi quần áo không? Người ta còn dùng cả bao cao su để thay thế cho phao câu cá. Không đâu khác, đây chính là Cuba, một quốc gia cách Việt Nam nửa vòng trái đất, nhưng là một người anh em thân thiết nhất. Để biết thêm những điều kỳ lạ người anh em này, hãy cùng mình khám phá video 10 sự thật kỳ lạ bí ẩn ở Cuba nhé! Không có biển quảng cáo. Ở New York hay Tokyo, ngẩng đầu lên là bạn có thể thấy Coca-Cola mỉm cười, Gucci vẫy gọi, McDonald's chớp nháy. Nhưng ở Havana, dù bạn lang thang khắp con phố, đường xá, sẽ chẳng tìm ra một bản quảng cáo nào. Thay vào đó, bạn chỉ thấy gương mặt nghiêm nghị của Che Guevara, câu khẩu hiệu tổ quốc hay là chết ở mọi nơi. Không một bóng dáng fast food, không iPhone ồn ào, không quảng cáo ngay cả trên TV. Chính phủ Cuba từ lâu đã cấm cửa quảng cáo thương mại, coi đó là biểu tượng của chủ nghĩa tư bản xa hoa. Nhờ vậy, đường phố Cuba khoác lên mình một vẻ bình yên lạ lẫm, vừa hoài cổ, vừa mang dáng dấp bảo tàng sống. Người ta bảo, đi Cuba chẳng khác nào bước vào cỗ máy thời gian, nơi thế giới không bị bủa vây bởi logo, thương hiệu và ánh sáng thương mại. Một điều kỳ lạ có lẽ chỉ thấy ở Cuba. Đi nhờ xe. Ở Cuba, chuyện đi nhờ xe gần như là một phần quen thuộc trong đời sống thường nhật, chứ không phải tình huống ngẫu hứng như ở nhiều nước khác. Do hệ thống giao thông công cộng hạn chế, xe buýt ít, xăng dầu khan hiếm và giá taxi lại quá cao so với thu nhập của người dân, việc đi nhờ xe trở thành giải pháp phổ biến, thậm chí được xã hội coi là hợp pháp và chính đáng. Trên các tuyến quốc lộ, bạn sẽ dễ dàng bắt gặp người dân đứng ven đường, giơ ngón tay ra hiệu. Còn lái xe từ xe tải, xe khách, xe hơi cá nhân cho tới xe nhà nước, xe công vụ, kể cả xe cảnh sát, quân đội. Nếu còn chỗ thì phải dừng lại đón dân đi nhờ. Thậm chí có cả trạm đi nhờ chính thức. Chính nhờ văn hóa này, những chuyến đi nhờ xe ở Cuba thường mang màu sắc thân tình. Mọi người trò chuyện vui vẻ, chia sẻ khó khăn và niềm vui trong cuộc sống. Và du khách đến Cuba cũng sử dụng triệt để đạo luật này, vì đi nhờ xe không chỉ tiết kiệm mà còn là cách đặc biệt để trải nghiệm tinh thần cộng đồng hiếm có ở một đất nước ngược dòng so với phần còn lại của thế giới. Thiên đường của bao cao su. Nếu nói đến Cuba, người ta thường nhắc đến xì gà, nhạc salsa và những chiếc xe cổ màu sắc sặc sỡ. Nhưng ít ai biết rằng đất nước Caribe này còn được gọi vui là thiên đường bao cao su. Vì Cuba ưu tiên y tế sinh sản, bao cao su được phân phối rộng khắp và được bán cực kỳ rẻ. Một hộp 3 cái chỉ tốn khoảng 1 peso, chưa đến 0,05 đô và chưa được 1.500 đồng. Bao cao su phổ biến đến mức gần như bất kỳ cửa hàng hay hiệu thuốc nào cũng có. Thế nhưng, người dân Cuba đâu chỉ dùng nó cho chuyện người lớn, mà còn sáng tạo đến mức khó tin. Bạn thấy ở đâu phơi bao cao su như phơi quần áo không? Ở Cuba, bao cao su còn được dùng làm bong bóng bay trong tiệc sinh nhật, bọc chai nước để giữ lạnh, làm bao chống nước cho điện thoại, làm phao câu cá, thậm chí là thay luôn dây thun cột tóc. Có người còn đùa rằng, ở Cuba, bao cao su không chỉ cứu rỗi tình yêu, mà còn cứu rỗi cả đồ gia dụng. Chính vì thế, khách du lịch đến đây thường há hốc mồm vì độ đa năng của nó. Rồi phải thốt lên rằng, Cuba đúng là một thiên đường kỳ lạ, nơi ngay cả bao cao su cũng trở thành biểu tượng văn hóa đời sống hàng ngày.
7. Phương pháp chữa bệnh bàn giao rất đáng sợ. Không ít một lần trong đời, có lẽ bạn nghe nói Cuba là một trong những nước có hệ thống y tế hàng đầu thế giới. Bởi lẽ, Cuba là một trong những quốc gia có tỷ lệ bác sĩ cao nhất trên thế giới và từng được WHO công nhận là đất nước sở hữu hệ thống y tế tốt nhất thế giới, kể cả trong việc điều trị những loại bệnh hiểm nghèo và khó chữa trị. Trong Covid, Cuba cũng là một trong số các quốc gia hiếm hoi phát triển thành công vaccine. Tuy nhiên, Cuba lại không hiếm các thầy bà, họ có cách chữa bệnh rất phản khoa học, như chữa bệnh bàn giao chẳng hạn. Chỉ với một con dao rửa dài, những chai rượu rum và sáp nến, một người đàn ông Cuba tuyên bố mình có thể chữa lành cho bất kỳ ai chỉ trong vòng 10 phút. Và mỗi ngày, ông ấy tiếp nhận khoảng 120 đến 150 bệnh nhân. Phương pháp điều trị đáng sợ này không biết có hiệu quả hay không. Nhưng nhìn con dao và cách ông ấy gõ nó, nếu gõ sai một cái, chắc người bệnh được dịp tái sinh luôn. (6) Cửa hàng kem lớn nhất thế giới. Nếu nói đến kem thì Copelia ở Cuba chính là tiệm kem lớn nhất thế giới. Nằm ở trung tâm Havana, Copelia được xây dựng từ năm 1966, trải dài trên khu đất hơn 4.200 m², rộng chẳng khác gì một công viên. Nó có thể phục vụ khoảng 35.000 khách mỗi ngày, lúc đông nhất có thể phục vụ 1.000 người cùng lúc. Menu kem ở Copelia lúc cao điểm từng có đến 30 hương vị khác nhau. Mặc dù giá kem rẻ đến mức du khách ngạc nhiên khi mỗi viên kem là 5 peso, khoảng 5.000 đồng, nhưng chất lượng được người dân sùng bái. Cảnh tượng hàng trăm người xếp hàng dài chờ kem đã trở thành hình ảnh quen thuộc ở Havana. Chính vì vậy, nhiều du khách nói vui, đi Cuba mà chưa ăn kem ở Copelia thì coi như chưa đặt chân đến thiên đường ngọt ngào nhất thế giới. (5) Mức lương thấp đến kinh ngạc. Bạn sẽ phải sốc khi biết ở Cuba, mức thu nhập trung bình của người dân chỉ khoảng 30 đến 50 đô mỗi tháng, thuộc hàng thấp nhất thế giới. Có người thậm chí chỉ kiếm được 75.000 đồng Việt Nam một tháng. No, 500 Seupe. 5,000? Sí. 500 peso per month. Yes. So, Số tiền kiếm được quá ít, họ đành tìm công việc thấp kém hơn, nhất là những cô gái. Với thu nhập chỉ bằng tiền ăn sáng của người dân ở các nước phát triển, họ khó lòng trang trải cho nhu cầu cơ bản, nên từ nhiều thập kỷ qua, chính phủ Cuba vẫn duy trì chế độ tem phiếu để phân phối các mặt hàng thiết yếu như gạo, dầu ăn, đường, trứng, sữa. Tuy nhiên, lượng hàng nhận được từ số phiếu này ngày càng ít do điều kiện kinh tế đất nước khó khăn, khiến cuộc sống người dân thêm chật vật. Trong khi đó, một nghịch lý tồn tại rõ rệt là giá cả dành cho khách du lịch lại đắt đỏ gấp cả trăm lần. Một bữa ăn cho 2 người ở nhà hàng có thể lên tới 60 đô, tức gấp đôi thu nhập cả tháng của một người dân Cuba. Khách nước ngoài đến đây vẫn có thể tận hưởng âm nhạc, cigar và khung cảnh Caribe. Nhưng với người bản địa, đó chỉ là một giấc mơ xa vời. (4) Cuộc sống không Internet. Ở thế kỷ 21, nên bạn sẽ khó mà tin rằng Cuba lại là nước có phí dùng Wi-Fi đắt nhất thế giới. Mặc dù đắt đỏ, nhưng tốc độ của nó chậm gần như có cũng như không. Theo đó, phí Wi-Fi ở Cuba khoảng 2 đô một giờ. Trong khi đó, lương trung bình của người lao động bình thường tại Cuba chỉ từ 30 đến 50 đô mỗi tháng. Do đó, nếu sử dụng Wi-Fi liên tục một ngày, sẽ bay hết nguyên một tháng lương của người lao động phổ thông. Nên chỉ có khoảng 5 đến 25% người dân Cuba sử dụng dịch vụ Internet. Đó là một cái phiếu truy cập Internet như thế này, giống như thẻ truy cập mạng gì đó, có tên là Nauta. Một thẻ như vậy thì chỉ được truy cập mạng ở những cái nơi công cộng trong vòng 1 tiếng đồng hồ thôi. Chính trong hoàn cảnh khó khăn này, người dân Cuba đã sáng tạo ra hệ thống mạng ngầm bằng cách kéo dây cáp thủ công, dựng anten Wi-Fi tự chế, chia sẻ dữ liệu qua USB hay ổ cứng di động. Từ đó, hình thành nên El Paquete Semanal, gói dữ liệu hàng tuần chứa phim ảnh, nhạc, phần mềm được truyền tay khắp nơi. Muốn chép dữ liệu, bạn phải trả tiền. Dù thô sơ và đầy hạn chế, nhưng sự sáng tạo ấy cho thấy khát vọng kết nối không thể bị ngăn cản. Internet tự chế đã trở thành biểu tượng cho tinh thần vượt khó của người dân Cuba,
nơi mà sự thiếu thốn lại thúc đẩy những sáng kiến độc đáo. 3. Đốt hình nộm chào năm mới. Ở Cuba, một trong những phong tục độc lạ để chào đón năm mới là vào đêm giao thừa, họ sẽ đốt hình nộm có kích thước thật gọi là monigote. Chúng được làm bằng rơm, vải cũ, quần áo cũ hoặc giấy báo. Sau đó nhồi thêm pháo giấy hay vài vật dụng tượng trưng, rồi đem đốt đúng vào khoảnh khắc giao thừa. Theo quan niệm truyền thống, hình nộm tượng trưng cho những điều xui rủi, nỗi buồn, thất bại và khó khăn của năm cũ. Khi ngọn lửa bùng lên, cũng là lúc mọi điều không may mắn bị thiêu rụi, nhường chỗ cho một khởi đầu mới đầy hy vọng. Đây không chỉ là một nghi thức mang màu sắc tâm linh, mà còn là dịp để cả cộng đồng tụ họp, cùng hát hò, uống rượu râm và chia sẻ lời chúc mừng năm mới. Đây chính là nét văn hóa đặc trưng, vừa giản dị, vừa đậm chất nhiệt huyết Caribe của người dân Cuba. Hai, không bán Coca-Cola. Cuba là một trong 2 quốc gia duy nhất trên thế giới không bán Coca-Cola. Bạn có tin được không? Lý do bạn không thể mua được Coca-Cola chính hãng ở Cuba là vì lệnh cấm vận thương mại của Mỹ kéo dài hơn 60 năm, khiến Coca-Cola cũng như các thương hiệu McDonald's, KFC hoàn toàn vắng bóng tại đảo quốc Caribe này. Thay vào đó, người dân và du khách chỉ có thể uống các loại nước ngọt nội địa như Tucola hoặc Refresco National, được sản xuất bởi doanh nghiệp nhà nước Cuba. Tuy nhiên, nếu bạn có tiền, bạn cũng có thể được uống Coca-Cola ở Cuba, vì ở đâu cũng có hàng lậu nhưng giá rất đắt đỏ. Có thể bằng 2 ngày lương của bạn ở Cuba, nhưng chỉ mua được một lon mà thôi. Một, phố đèn đỏ. Đến Cuba, bạn sẽ bất ngờ khi thấy những phố đèn đỏ có ở khắp nơi của thủ đô Havana. Ở đây bán dâm là nghề hợp pháp, nên họ rất thoải mái chia sẻ mà không ngần ngại hay giấu giếm về công việc của mình. Bạn sẽ thấy những cô gái bán khoai tây ở trước nhà, nhưng đây lại là tín hiệu vũ trụ của công việc. Thay vì mua khoai tây, bạn có thể trao đổi và mua thứ khác. Ngôi nhà của họ cũng trở thành nơi để hành nghề. Họ xem đó là lao động thực sự để có tiền. Vì với những công việc khác, đôi khi họ chỉ có thể kiếm được số tiền lương 75.000 đồng một tháng, nhưng không đủ để bản thân họ sống. Chứ nói gì đến nuôi người thân trong gia đình. Salsa teacher. 51 pesos. 50. For every month. 50? Yes. Và công việc bán hoa lại đem đến cho họ thu nhập cao hơn. Đôi khi họ giao dịch với khách ngay trong quán ăn, rồi họ dắt nhau vào toilet, sau đó thanh toán và rời đi. Điều kỳ lạ nào ở Cuba làm bạn cảm thấy sốc nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!